Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 219, sau khi Thạch Hạo đi tới Thư viện Tiên Thiên thì đột nhiên xuất hiện một nữ nhân chỉ thẳng mặt anh ấy, muốn Thạch Hạo làm nô bộc cho cô ta. Và tất nhiên, Thạch Hạo không chấp nhận bị sỉ nhục như thế, bởi vậy mà ngay lập tức anh ấy liền từ chối đi theo nữ nhân kia. Thấy Thạch Hạo từ chối thẳng thừng như vậy, Phương Hy vô cùng ngạc nhiên, ánh mắt cô ta cùng ba người bên cạnh nhìn chằm chằm vào nam nhân trước mắt. Còn Thạch Hạo, anh ấy tuyên bố ranh giờ nói, ta có tư cách trở thành đệ tử chính thức, không cần thông qua các ngươi để tiến vào thư viện. Đáp lại, Vương Hy quát, có thật hay không? Ta đến thử xem. Dứt lời, bàn tay khẽ động, trên tay một đốm hỏa diễm vàng rực xuất hiện. Sau đó, cô ta liền búng thẳng nó về phía trước công kích đối thủ, thế nhưng đối diện với nó, Thạch Hạo lại chẳng thèm động thân. Khi công kích vừa tới, trên người anh ấy hỏa diễm màu xanh bốc lên, tích tắc, nó đã liền bộc phát ra một luồng năng lượng khủng bố, phá tan đi công kích của Vương Hy, khiến kinh khí ầm ầm bạo phát tỏa ra tứ phía. Những người xung quanh cảm nhận được kinh khí vừa tỏa ra thì kinh ngạc, còn đám người thiên tài của Thư viện Tiên Thiên, ánh mắt cũng nhíu lại. Tới đây, Phương Hy truyền âm cho riêng Thạch Hạo nói một vài câu, đáng tiếc Thạch Hạo không quan tâm bởi vì anh ấy chính là người được chọn. Sau một hồi, Phương Hy nhìn Thạch Hạo nói, ta mời ngươi tới luận đạo chứ không phải người đi theo, ngươi thấy thế nào? Tới đây, suy nghĩ trong giây lát, Thạch Hạo rốt cuộc cũng đồng ý. Tuy nhiên lần này, Phương Hy muốn tìm thêm 2 nô bộc nữa. Bởi vậy mà rất nhanh, cô ta đã chọn thêm một nam và một nữ. Xong xuôi, Phương Hy dẫn theo Thạch Hạo và 2 người kia tiến vào cánh cổng Thư viện Tiên Thiên. Không lâu sau, 4 người mới dừng lại ở một khoảng không rộng lớn, đó chính là tòa động phủ của Vương Hy đang tu luyện. Nói cho Thạch Hạo biết về nơi này một chút. Xong xuôi, cô ta liền phóng người bay đi rồi lập tức biến mất khỏi nơi này. Nhìn cô ta rời đi, Thạch Hạo cùng đám người nô bộc của Vương Hy nói vài lời. Xong xuôi, anh ấy cũng lập tức đi dạo quanh nơi này một chút. Bất chợt đang đi, Thạch Hạo bị một nơi tràn đầy khí lạnh hấp dẫn. Theo anh ấy, nơi rất thích hợp để tu luyện cho mình. Không chậm trễ, Thạch Hạo tiến tới. Thế nhưng anh ấy lại đâu biết, đây lại chính là giường của Vương Hy ngày đêm vẫn nằm ở đó. Bởi vậy, Thạch Hạo vẫn thản nhiên tu luyện. Cứ thế mặc cho thời gian trôi qua, anh ấy vẫn miệt mài chìm trong tu luyện mà chẳng cần biết những thứ xảy ra xung quanh. Cũng bởi vậy mà chẳng bao lâu sau, rốt cuộc cũng có người phát hiện ra. Ngay lập tức, một nữ tử đi tới quát lớn rồi chỉ thẳng vào tay Thạch Hạo. Gần đó, một cô gái khác nghe thấy thế thì cũng lập tức chạy tới hóng chuyện. Cô ta nhìn thấy Thạch Hạo ngang nhiên như vậy thì cũng trợn mắt há mồm. Rất nhanh, bọn họ đã làm nơi đây om sòm một trận. Nhất thời, một cuộc cãi vã giữa Thạch Hạo cùng đám người kia cũng liền diễn ra. Cùng lúc đó thì ở một nơi khác, từ trong không gian, một con thuyền bất chợt từ đâu đi ra. Từ trên con thuyền, thân ảnh Tam trưởng lão xuất hiện. Ngay sau đó, ông liền nhìn xuống đám người bên dưới và nói vài lời. Tiếp theo, có vẻ như đám người Tào Vũ Sinh cũng chuẩn bị đi tới chiến trường Tiên gia. Còn Thạch Hạo, sau khi võng mồm một hồi cùng đám người kia, anh ấy cũng bắt đầu động thủ. Nhất thời, một màn tấu hài cũng liền diễn ra. Tuy nhiên, đang trong lúc anh ấy cùng đám người kia gây sự với nhau thì Vương Hy cũng đã trở về. Sau đó, cô ta liền tiến hành giảng hòa hai bên. Cuối cùng nhìn Thạch Hạo, cô ta liền nói cho anh ấy biết mình chuẩn bị đi tới chiến trường Tiên gia, bởi vậy muốn anh ấy đi theo. Và tất nhiên, Thạch Hạo cũng không từ chối. Ngay lập tức, cả hai người cũng liền rời đi. Vừa phi hành, Phương Hy cũng vừa nói cho Thạch Hạo biết về nơi đó. Không lâu sau, hai người tới nơi. Rất nhanh, cả hai đã tìm thấy mục tiêu cho mình. Với Vương Hy, thân hình lơ lửng trên không trung, nháy mắt, từng cột sáng đã liền phóng về phía đám yêu thú ở phía dưới chân mình, khiến một tràng dị động bạo phát. Còn Thạch Hạo, anh ấy cũng kiếm một đám yêu thú và thử tay. Giữa không trung, chỉ thấy thân hình Thạch Hạo như tia chớp. Chỉ trong thoáng chốc, hàng trăm con yêu thú đã bị anh ấy lần lượt đấm bay, thân thể cứ thế bay tán loạn dưới mặt đất. Cùng lúc này, ở những nơi khác, mọi người cũng đang trong hành trình khổ luyện ở trong chiến trường Tiên gia. Nhất thời, khắp nơi từng cuộc chiến khốc liệt bùng nổ, còn Thạch Hạo, anh ấy thì vẫn miệt mài săn đám yêu thú để nâng cao khả năng giao chiến. Tuy nhiên, đúng vào lúc Thạch Hạo không để ý thì phía xa, từ trong hư không, một thanh kiếm đã từ đâu phóng tới. Rất may, anh ấy đã kịp thời tránh né. Ngay sau đó, một thân ảnh nam nhân cũng liền hiện ra đứng đối diện với Thạch Hạo. Thì ra, đây lại chính là cái tên Trần Nặc lúc trước gây sự với Thạch Hạo. Nhìn hắn ta, Thạch Hạo lập tức võ mồm quyết liệt và không lâu sau, bên trong chiến trường Tiên gia, cuộc chiến giữa hai người cũng liền diễn ra. Nhất thời, cả hai đã tạo nên một cuộc chiến hết sức quyết liệt, đáng tiếc cho đến cuối cùng, tên kia vẫn là thua cuộc. Rất may lần này, Thạch Hạo không lấy mạng đối thủ mà tha cho tên kia một lần. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo còn gặp rắc rối gì nữa? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!